Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi xử lý xong tu sĩ dẫn đội của cổ kiếm môn thì tất cả mọi người được đưa đến nơi chứa linh nhãn chi thụ. Tại đây có một vị lão giả thần bí canh giữ. Ngay sau khi đám người Hàn Lập đến thì trời cũng đã tối, cho nên người canh giữ liền cất giọng nói: "Đêm xuân chưa phải thời điểm tốt nhất để hấp thụ, các ngươi hãy ở đây tĩnh dưỡng một lát." Nói rồi, vị lão giả kia lấy một chiếc bình ngọc dưới gốc cây lên, rồi làm ra động tác điều phối minh thanh linh thủy. Lúc này đây, Hàn Lập ngồi xếp bằng dưới gốc cây giả bộ đang tu luyện. Thực chất, hắn bảo Ngân Nguyệt dùng thổ độn thuật thu lấy linh căn của linh nhãn chi thụ. Tuy nhiên rất nhanh, Ngân Nguyệt đã cho hắn biết, gốc cây linh nhãn chi thụ cũng có quang tráo cấm chế, nếu xông vào có thể làm kinh động đến những tu sĩ kết anh xung quanh. Nghe vậy, Hàn Lập ra dấu cho Ngân Nguyệt mau trở về, hắn ước chừng nơi này chẳng bao lâu nữa sẽ có một phen hỗn loạn. Đúng lúc này, một tiếng nổ lớn vang lên, làm rung chuyển mặt đất. Tất cả các đệ tử tam phái đều hoang mang vô cùng, kể cả tu sĩ kết đan cũng không ngoại lệ. Rất nhanh, cửa thạch thất mở ra, một lão giả với vẻ mặt âm trầm bước vào. Nhìn mọi người, thanh âm lão giả vang lên nói: "Nơi này quả nhiên đã bị bại lộ, bên ngoài có một đám tu sĩ giấu mặt tấn công vào, chẳng những có kết đan kỳ mà dường như còn có tu sĩ nguyên anh kỳ tham gia nữa. Xem ra không phải là Chánh Đạo Minh mà là người của Ma Đạo Lục Tông, bởi những thế lực khác không bao giờ mạnh được như vậy. Lam Tiền Bối đã đi ra ngoài chủ trì đại trận, nhưng hiện tại đối phương người đông thế mạnh nên các ngươi theo ta ra ngoài cùng nhau ứng phó, còn việc tẩy mát cho các đệ tử sẽ gác lại để sau sẽ làm." Dứt lời, tất cả mọi người liền đi theo Hoàng lão đầu ra ngoài. Hàn Lập thấy Đỗ Đông cũng đi theo mọi người, trong lòng có chút nghi hoặc về sự trùng hợp của sự việc. Lúc này, bên ngoài vẫn vang lên tiếng đánh nhau dữ dội và mặt đất rung chuyển. Các đệ tử trẻ tuổi cảm thấy bất an và bắt đầu chia nhóm bàn luận. Tất nhiên, Hàn Lập, Đỗ Đông, Mộ Phái Linh và Tôn Hỏa tạo thành một nhóm. Tôn Hỏa dường như đè nén những lời này trong lòng đã lâu, giờ mới thở dài thốt lên: "Thật không nghĩ tới, cổ kiếm môn Bạch sư thúc lại là gian tế trà trộn vào Chánh Đạo Minh. Lúc trước, thấy hắn là tu sĩ kết đan kỳ, ta cũng có phần ngưỡng mộ kính phục." Nghe vậy, Mộ Phái Linh liền lạnh lùng nói: "Tôn sư đệ, ngươi nghĩ rằng tán tu có thể dễ dàng kết đan hay sao? Nếu không có đại gia tộc ở phía sau hỗ trợ thì có mấy người đủ cơ duyên tiến vào kết đan kỳ chứ? Nhưng thực ra, Tôn sư đệ lại xuất thân từ tán tu, nghe nói không ít gia tộc đã lên tiếng mời gọi gia nhập làm rể. Không bằng sư đệ nên chọn một cái rồi gia nhập vào, từ đó có thêm trợ giúp cho việc tu luyện." Tôn Hỏa nghe xong thì nghiêm túc đáp: "Tôn mỗ thật sự là không tin là tu sĩ phải được gia tộc hỗ trợ thì mới kết đan, tại hạ bất tài nhưng cũng không chịu làm rể bất kỳ gia tộc nào cả." Bất ngờ Đỗ Đông cất giọng nói: "Nhưng mà nếu như theo vị Bạch sư thúc này mà nói thì hắn cũng là một người đáng thương." Tôn Hỏa nghe vậy không khỏi giật mình, trên mặt xuất hiện vài tia nghi hoặc rồi quay qua hỏi: "Đáng thương? Đỗ sư điệt, ngươi nói lời này là ý gì?" Đỗ Đông nghe vậy cười lên một tiếng, với bộ dáng không thèm để ý tới hai người này mà xoay chuyển ánh mắt hướng về Hàn Lập, âm trầm hỏi: "Hàn sư đệ, ngươi có cho rằng Đỗ mỗ nói vậy là có đạo lý hay không?" Hàn Lập bị réo lên thì bình thản đáp: "Không biết, tại hạ đối với vị Bạch sư thúc này cũng không biết nhiều lắm nên không biết nói thế nào." Đỗ Đông có muốn nói cái gì đó nữa thì Tôn Hỏa thấy vị sư điệt này không để ý gì tới lời nói của mình, liền nổi giận lên tiếng khiển trách: "Đỗ sư điệt, ngươi thật là càn gỡ, ngươi không nghe ta nói sao?" Nghe một lời này, Đỗ Đông khẽ liếc mắt, hàn quang lóe lên vẻ dữ tợn rồi đáp: "Nói lớn như vậy làm gì chứ? Ta không phải không có lỗ tai, lời của ngươi nói ta đều nghe được, nhưng mà ta thật sự không có hứng thú trả lời những câu hỏi vô vị như vậy." Mộ Phái Linh phát hiện ra có gì đó không đúng, bàn tay lặng lẽ đặt lên túi trữ vật, nàng lạnh giọng nói: "Người rốt cuộc là ai?" Lúc này, đệ tử của hai phái phát hiện mấy người trong bọn họ có chút dị thường nên tất cả đều kinh ngạc đứng lên. Đúng lúc này, Bạch sư thúc đã bị bắt lúc cách đây không lâu, liền bất ngờ xuất hiện rồi lên tiếng nói: "Ha ha, đệ tử đích truyền của Ma Đạo Thiên Huyễn Tông." Trả lời như vậy, không biết có vừa lòng hai vị sư điệt hay không? Đỗ Đông vừa thấy Bạch tu sĩ xuất hiện thì quay qua phía đối phương rồi lên tiếng: "Như nào mà bây giờ mới tới? Nếu không có lời gì để nói thì chúng ta hành động thôi." Bạch tu sĩ không chút khách khí đáp: "Hừ, ngươi làm sao biết được sự lợi hại của lão quái vật kiếm ti ấy chứ? Mặc dù đã có chuẩn bị, nhưng lúc đó thực sự là ta đã bị chế trụ, may là không bị tiểu tử kia sát hại. Nếu không thì làm sao bây giờ có thể cùng ngươi hợp tác chứ?" Đỗ Đông cười lớn, thanh âm gã ta vang lên nói: "Chúng ta cũng không nghĩ tới là lão quái vật ấy lại tự thân xuất mã nữa, nhưng mà nói gì thì nói, cuối cùng thì mọi việc cũng diễn ra đúng theo kế hoạch. Phần sư thúc cùng với Tần Tiền Bối cũng nên kết hợp với chúng ta ra tay, thời gian không còn nhiều nữa." Vừa nghe hai người này nói chuyện, đám đệ tử trẻ tuổi của tam phái không biết xảy ra việc gì, nhưng mà bọn họ cũng biết đại sự không ổn rồi. Một tên đệ tử của cổ kiếm môn thông minh thấy vậy, liền hóa thành một đạo hồng quang bay đi. Thế nhưng người này rất nhanh đã bị sát hại. Vào lúc này, trên người của Đỗ Đông khí thế bắt đầu cuồng trướng mạnh lên, cả người được bao phủ bởi màn hắc quang, còn gương mặt thì hiện lên một lớp phù văn màu đen. Sau đó, thân hình trong màn hào quang tăng vọt, đột nhiên hóa thành một cự hán thân cao 2 trượng với bộ mặt dữ tợn và hai con mắt màu xanh biếc, tu vi đề cao tăng tới kết đan trung kỳ. Bạch tu sĩ vừa thấy Đỗ Đông biến hóa kinh người như vậy, không chút kinh sợ mà còn mừng rỡ nói: "Tốt, nếu nói về ẩn là công pháp thì Thiên Huyễn Tông tại Thiên Nam nói là đệ nhị thì không ai dám nói là đệ nhất. Đại La Thiên Huyễn Quyết chính xác là danh bất hư truyền, không hổ là trấn phái pháp quyết của Quý Tông."
Độ Đông sau khi biến thành cự hán liền hừ lạnh một tiếng, không nói thêm nữa mà liếc cặp mắt âm trầm đảo qua đảo lại nhìn mọi người. Sau khi tới Hàn Lập, ánh mắt liền dừng lại, trên mặt hiện ra một nụ cười lạnh khốc. Ngay sau đó, gã ta phóng tới bên cạnh Hàn Lập, không chút do dự, khoát tay một cái, liền đánh nát đi màn quang cháo bảo vệ, rồi bàn tay vươn ra thọc sâu vào trong ngực của Hàn Lập, sau đó rút ra một trái tim còn đậm huyết sắc trong bàn tay. Thân thể của Hàn Lập đảo nhẹ rồi ngã xuống. Đến đây thì cũng hết tập 154 Phàm Nhân Tu Tiên. Ấn đăng ký kênh YouTube Review 5 phút để đón xem tiếp những diễn biến hấp dẫn trong tập sau các bạn nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.